Hello, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel Lỗ Béo Studio. Mình thấy là có khá nhiều bạn tò mò về studio mới của Lỗ, nên là nhân dịp cuối năm hòa mình vào không khí dọn nhà trước Tết, chúng mình đã quyết định là dọn dẹp sạch sẽ studio để quay một chiếc video studio tour ngay và luôn. Thời tiết này thì rất là dễ ốm nên là mọi người nhớ là cẩn thận, giữ gìn sức khỏe nhé. Và đây là toàn cảnh studio của chúng mình. Ta-da! Chúng mình đã mất tầm 4 đến 5 tháng để vừa quay video YouTube, vừa hoàn thiện lại studio từ máy móc, thiết bị, đồ decor các thứ, cũng như là thực hiện một số dự án mà channel đã ấp ủ từ lâu. Đó cũng chính là lý do vì sao mà một số video gần đây tranh có đơn giản hơn một chút. Các bạn yên tâm là studio đã update xong thì chúng mình sẽ có thể yên tâm vẽ và quay video năng suất hơn trong thời gian tới rồi. Studio thì có 3 góc làm việc chính, 4 góc chứ. Góc đầu tiên là để vẽ máy, các sản phẩm và vẽ artwork cá nhân. Góc tiếp theo ở bên dưới cạnh cửa sổ. Thường thì chúng mình sẽ hay ngồi vừa ngắm đường vừa sketch tranh ở góc này. Thỉnh thoảng tự pha trà hoặc là order trà sữa về, cảm giác như đang ngồi quán cà phê, cảm hứng dạt dào cực kỳ. Góc thứ ba là góc chuyên dùng để quay video, đèn, giá rồi giá đỡ các kiểu. Và đây rồi, đây mới chính là góc làm việc được yêu thích nhất studio. Tuy rằng đây là góc giản dị nhất nhưng mà là góc êm lưng, ấm áp nhất mọi người ạ. Vẽ mệt rồi có thể nằm có thể ngủ có thể chạy deadline, nhưng dậy là có thể vẽ tiếp, vẽ xong lại nằm. Bây giờ thì chúng mình hãy cùng nhau soi kỹ hơn xem là studio có những gì nhé. Đầu tiên khi bước vào cửa, hai bên sẽ là tủ và giá trưng bày màu. Đây là góc trang trí nút bạc và hai bộ màu siêu to khổng lồ. Bộ Chandelier 15 triệu này là bộ đã xuất hiện trong video đập hộp mà đã cán mốc 1 triệu view đầu tiên của channel. Bộ màu tiếp theo là Sinhan PWC phiên bản giới hạn. Bộ này mình mua về sưu tầm là chính thôi chứ hầu như là không sử dụng nên còn khá là mới. Phía bên này là kệ trưng bày màu vẽ, mình nâng như nâng trứng, hứng như hứng hoa kệ này luôn. Hôm nay quay video thì mình có mở ra lên hình cho đẹp, chứ bình thường ấy mình sẽ đóng nắp lại hết cho đỡ bụi. Trong đây thì có khá là nhiều loại màu mới và lạ mà các brand có gửi tặng cho Lỗ, cũng như là mình đi mua sưu tầm ở nhiều nơi. Hiện tại thì Lỗ cũng không nhớ chính xác là studio có bao nhiêu bộ màu nữa. Giá trên cùng là mấy bộ màu chỉ bự bự, bộ Daily Full 72 màu. Phía sau là bộ Prismacolor 150 màu để trưng bày, còn bộ mình dùng là bộ 132 màu trong túi vải này cơ. Còn đây là Daily nước 72 màu. Tiếp theo là đến tầng thứ 2 là màu Paul Ruben hạng học sinh set neon. Lucas 24 màu. Màu chiết Supervision. Màu nước dạng thẻ Vivia. Chandelier La Petite. Màu chiết Chandelier 36 màu. Art Secret 24 màu mà mình được hãng gửi tặng. Bộ Samina Art phiên bản mới. Đây cũng là sản phẩm Lỗ được gửi tặng từ nhà Art Secret. Bộ này thiết kế khá là độc đáo. Bên trong có một dãy ống cắm cọ như thế này mọi người ạ. Schmincke Horadam bản đặc biệt. Daniel Smith 15 màu dạng pan. Mary hạng họa sĩ. Boyuntang tông thủy mặc. Schmincke Academy 24 màu. Thêm một bộ Lucas nữa mới cứng chưa bóc vỏ luôn. Leningrad này, chiết Paul Ruben, chiết Van Gogh. Owen 24. Sonnet 16 màu. Sonnet 24 màu. Pretty Excellent. Màu Mizero Silver dạng pan bị chảy nước từ năm ngoái đến năm nay. Superior 18 màu, Superior 24 màu, Superior 48 màu. Mọi người để mình nhìn một chút rồi mình rap tiếp nhá. Stellar, Sibacon đã bị chảy nước của Thái Lan, White Night Tuyết, Marco Tom Pastel xinh xẻo đáng yêu, chỉ nước Superior 24 màu, Marco Renoir 48 màu, Flowood 48 màu, chỉ khô Superior 24 màu, Marco Raphael hộp giấy, chỉ nước White Night. Bây giờ thì chúng ta sẽ ra giá thứ hai nhé. Touchlit 6 200 màu này, Postoniker, Grace Hobin 18 màu, Acryl Grace Turner, Hobin này, Gansai Tami 48, Kiso Gansai 60, Acrylic Johnson,
Phấn dầu Creolope 24 màu, Prima Marketing, màu nhũ gì đó, Starry Color, mực nhũ trong video vẽ mắt. Kim tuyến gì đó, Superior Master hạng họa sĩ siêu nhiều mình được hãng gửi tặng. Winsor & Newton Cotman 45 màu, Gueshimi đã khô cứng lại rồi. Mary hạng học sinh và cuối cùng là hộp charm yêu quý của mình. Liệt kê xong đống này bở hơi tay luôn. Nhưng mà chưa hết đâu mọi người ạ, màu còn rải rác rất nhiều ở các góc làm việc nữa cơ. Chúng ta sang góc vẽ máy nhé. Ở đây mình có một kệ để dụng cụ vẽ acrylic. Mấy tuyếp màu lẻ này là màu nước Art Secret cơ mà cũ quá rồi nên là mình để tạm ở đây. Tầng thứ hai mình để acrylic Mary hũ. Thường thì mình hay sử dụng tầm 5 đến 6 tông cơ bản thôi và dùng đặc biệt nhiều màu trắng. Còn đây là quả bảng pha màu thần thánh ngàn năm lịch sử mọi người ạ. Trên bàn có một số pan màu Superior Master này. À đây, mọi người có nhận ra bộ màu em Graham mốc huyền thoại ở video room tour cũ của Lỗ không? Bạn ấy đã được hồi sinh lại mặc dù nhìn không còn bắt mắt nữa nhưng mà vẫn sử dụng rất là tốt mọi người ạ. Bên cạnh là bạn Sennelier Aqua Mini cũng thảm không kém. Studio thì cũng đã sắm thêm một em Wacom Cintiq 16 inch 16 triệu này để phục vụ nhu cầu vẽ digi của mọi người. Kiểu to vừa phải mà màu lên khá là chuẩn ấy. Đây là bức tranh cô gái và Trang xuất hiện trong video giới thiệu cọ vẽ mà Lỗ vừa đăng trên fanpage Facebook. Đây là một dự án mà Lỗ đã ấp ủ khá là lâu về một dòng cọ mang thương hiệu của chính mình. Đây cũng chính là bạn cọ channel rất là hay sử dụng trong các video gần đây. Nếu bạn nào tò mò có thể qua fanpage Facebook của họa cụ Lỗ Store nhé. Ngăn tủ đầu tiên mình sẽ để một số màu chiết hay sử dụng. Còn tủ thứ hai là giấy vẽ. Xin lỗi mọi người nhưng mà sau khi mà mình giới thiệu xong kệ màu kia mình đang bị sang chấn tâm lý nên là tên sổ mình sẽ type hậu kỳ sau nha. Còn tủ dưới này là buffet washi và cọ. Bộ white knife hộp gỗ này thì Lỗ cũng được tặng mà không dùng nên để đây trưng bày luôn. Đây là lọ keo chặn màu bị hỏng sau 1 năm không sử dụng nên là mình để đây làm đồ decor thôi. À, mọi người còn nhớ là tranh này ở video nào không? Để mình dẫn mọi người đến một chiếc tủ nho nhỏ nhưng mà có giá trị nhất studio này nha. Hello! Hồi xưa thì Lỗ mới tập tành quay video nên là cũng không rõ máy nào với máy nào nên là mới có rất nhiều máy nhỏ nhỏ ở đây. Vì vấn đề này mà mình bị mọi người tổng xỉ vả khá là nhiều. Kiểu thay vì mua 4 máy này mình có thể mua một cái máy xịn sò hơn rồi ấy. Sau khi được tư vấn lại thì máy đã được nâng cấp thành 2 bạn này. Nặng dã man mọi người ạ. Bạn này còn nặng nữa mọi người ạ. Thôi mình cất vào tủ đây, cầm xíu nữa là rơi mất. Máy nặng hơn nên là giá đỡ cũng cần to và khỏe hơn nữa. Đây là chân dung quả giá cao 3m siêu nặng mà mình đã phải bê lết đến studio. Mình sẽ gắn máy quay vào đầu trên này. Bàn quay video hiện tại thì hơi bừa một chút, mọi người thông cảm nha. Ở đây cũng có khá là nhiều thứ hay ho đấy. Copic Sketch, Copic Xiao, Pan Pastel, dùng môi này. Sổ thì có Nabi Aquafast, Nabi Limited, giấy Grab, Image Sketchbook, Nabi Bristol, Potentate, sổ Copic, Canson XL, Desi này, Bristol Strathmore, Canson Marker. Còn đây là giá vẽ acrylic của mình và một palette màu cũng cổ xưa không kém. Câu chuyện của giá treo cọ trên tường này là Lỗ đã tìm khắp nơi đều không có bán nên chúng mình đã quyết định là mang ra xưởng mộc nhờ họ tự chế cho nhanh. Và như các bạn thấy thì trên tường là thành quả của chúng mình đây. Chúng mình đã dạo quanh studio và góc làm việc mới của team Lỗ Béo Studio rồi. Nếu mọi người muốn Lỗ test thử bộ màu nào trên giá hoặc là muốn team Lỗ Béo làm video về chủ đề nào thì hãy comment xuống phía bên dưới nhé. Còn bây giờ thì chắc là video cũng đã dài rồi đấy. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Đừng quên like, share video và subscribe channel để không bỏ lỡ video nào của Lỗ trong tương lai nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video sau. Bye bye!